Rồi, xin chào mọi người. Bài kế tiếp này chúng ta sẽ đi sâu hơn một chút, tìm hiểu về máy ảo ở trên Google Cloud Platform ha. Đó, hôm nay mình sẽ đi sâu hơn một chút. Rồi mấy chỗ này mình quen thuộc rồi, mình bỏ qua ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo một cái VM và mình tìm hiểu chi tiết từng phần của nó một chút. Đó. Rồi mình cũng login vô cái console của mình và mình phải chọn cái dự án của mình trước đó ha. Đó. Rồi mình sẽ chuyển qua cái VPC. Mình sẽ tạo một cái VPC ha. VPC. Rồi mình sẽ tạo dạng custom ha, mình sẽ không chọn auto. VPC 1. Kiểm tra coi mình xóa chưa. Rồi mình xóa rồi, chỉ còn cái default thôi ha. Bây giờ mình tạo VPC. VPC 1 ha. Rồi mình chọn custom. Rồi subnet. Rồi ví dụ ở Hồ Chí Minh. Rồi mình chọn Singapore ha. Rồi mình chọn lớp mạng ha. 192.168.1.0/24 ha. Rồi, thấy ra được không? Ok. Rồi mình on cái này lên ha. Hết thêm một subnet nữa đi. Tên ví dụ Hà Nội đi ha. Rồi mình cũng chọn lại này đi. Rồi này thì mình tủ trong trường hợp cái kia nó không chịu 16.1.0/24 ha. Mình chưa tạo lớp 192 bao giờ, mình hy vọng là nó chấp nhận, tại vì nó cũng là private. Ok, cứ thử nghiệm ha. Rồi mình tạo ra hai cái subnet. Rồi cái phần firewall, rồi mình sẽ để là SSH hay là ICMP ha, hai cái thôi. Rồi ok, create. Rồi đang tạo VPC ha, để nó tạo VPC xong mình sẽ tiến hành mình tạo cái máy ảo ha. Rồi giờ mình mở thêm một tab nữa đi. Rồi mình chuyển qua cái build. Rồi instant ha. Rồi VM instant. Rồi mình tiến hành mình create ha, create. Rồi mình đặt tên cái máy ảo mình ha. Rồi ví dụ máy ảo 1 đi, VM1. Rồi để mình đặt ở Singapore ha. Singapore. Rồi mình chọn A ha. Ok, rồi tới bước này mình tìm hiểu đây là cái loại máy ha, mình sẽ lựa chọn giống như bên AWS đó, nó cũng có nhiều loại máy đó. Thì theo cấu hình mà mình sẽ có một cái giá tiền khác nhau hết. Ví dụ đây là máy E2 này, nó giá thấp ha. Đó. Thì nó sẽ có là từ 0.25 tới 32 vCPU, còn RAM là từ 1 tới 128 ha. Đó. Còn cái này là siêu platform, nó chạy con Intel Rockwell ha. Đó là Intel hệ thứ mấy đó mình cũng không nhớ. Đó. Rồi nó có nhiều loại ha. Đó. Rồi mình sẽ xem nó, và mình coi cái giá tiền ở bên đây. Đó. Ví dụ mình muốn cái hiệu suất cao. Đó. Mình sẽ lựa những cái con ở trên. Đó. Ví dụ những cái con quên đi, con C4 này đi. Đó, mình thấy là tới là một tháng là tới gần 90 đô. Đó.
đó. Rồi ở đây mình chọn con E2 ha cho nó rẻ. Đó, đây là loại máy ảo ha. Đó. Rồi xuống đây mình sẽ chọn cái loại nào. Ở trong đây nó có rất nhiều loại ha. Standard nè. Đó. Hoặc là mình xài share core đó thì nó sẽ không revert cho mình cái CPU mà nó share, giống như mình tạo máy ảo ở trên Workspace ONE đó. Đấy, đúng rồi, ở trên Workstation đó. Đó thì nó cũng giống vậy ha, mình chọn share hay là mình research đó. Đó thì đây đó, có nhiều loại ha. Ví dụ như cái loại là 0.5 và 2 vCPU, 2 GB RAM, nó share một core, ví dụ vậy mình thấy giá tiền nó rẻ hơn ha. Nó còn có 15 đồng. Đó, còn có thể mình sẽ custom ở đây cũng được. Đó, mình sẽ custom lại theo ý mình ha. Đó, ví dụ rồi ở đây mình chọn i2 ha, small. Đó, còn không thì mình có thể nhờ Gemini nó gợi ý với mình ha, hoặc nó đưa sẵn những cái sẵn nè, ví dụ mình muốn cái đó làm gì. Đó, low cost web server đó. Đó, đại khái vậy ha. Rồi ở đây mình sẽ chọn E2 rồi và 0.5 tới 2 GB ha. Rồi ok. Rồi tiếp theo chỗ này là cái provision model đó. Đó, cái này là cái gì đó thì cái này ở đây mình có giải thích. Đó, standard đó, sport đó, flashcard đó. Thì cái này mình để ý cái dòng này ha. Nếu mình chọn standard thì nó sẽ không bị thu hồi. Còn bây giờ mình sport là nghĩa là mình giống như là tài nguyên của Google nó đang còn trống, nó sẽ cho mình thuê. Còn ví dụ có ai mà đăng ký sử dụng đó, thì nó có thể thu hồi lại của mình ha. Đó thì cái này nó sẽ rẻ hơn, nếu mình chọn sport thì nó sẽ rẻ hơn ha. Ví dụ mình chọn sport đó, nó còn có nửa giá này không đó. Đó. Nhưng mà mình sẽ bị thu hồi ha, mình chạy không ổn định đó. Rồi còn flash là cái gì đó thì nó rẻ hơn ha. Đó, thì nó chỉ chạy được tối đa 7 ngày thôi đó. Đó ok ha. Như vậy thì mình làm lab mình chọn standard đi cho nó ổn định, cho nó nhanh. Rồi mình sẽ chọn standard đó. Rồi tiếp theo mình qua tới phần boot disk ha. Mình sẽ tìm hiểu tới phần cái OS và storage. Đây mình qua đây. Rồi mình bấm vô trên này, chỗ này ha. Đó, nó sẽ dẫn ra cái boot disk cho mình chỗ này. Đó. Rồi mình sẽ tìm hiểu cái ổ cứng ha. Đó. Đó, ổ cứng mình nó có 4 cái dạng như thế này. Đó. Ba lăng nè, standard nè, SSD để là extreme ha. Đó, thì giờ mình sẽ coi cái bảng so sánh ở đây. Đó. Standard đó, standard là rẻ nhất nè ha. Đó. Còn ba lăng nè, đó, ba lăng nè. Đó, thì nó sẽ sử dụng SSD ha, nó sẽ mắc hơn chút. Đó. Còn SSD persistent nè, đó, thì nó lại mắc hơn nữa ha. Đó. Những ứng dụng nào cần cái tốc độ đọc ghi cao đó, thì mình sẽ cần cái persistent này ha. Còn extreme này mắc nhất nè, cao cấp nè. Đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn standard ha. Đó, cho nó rẻ. Rồi mình chọn đây standard. Đó, ví dụ vậy ha. Rồi ở đây mình sẽ chọn là cái OS. Khi mà mình cài cái máy ảo thì nó sẽ cài OS gì cho mình ha. Ví dụ đây mình sẽ chọn Ubuntu. Đó. Đó, mình sẽ chọn machine 26. Đó, ví dụ vậy ha. Đó. Rồi ở đây là size ổ cứng ha, ví dụ nó cấp mình ổ cứng 10 GB hay bao nhiêu GB. Đó, mình có thể compare ở đây, mình coi cái giá ha, mình so sánh. Đó. Rồi cái này liên quan tới image với lại storage pool ha, cái này mình sẽ tìm hiểu sau. Rồi ở đây những cái này là một lát nữa mình sẽ tìm hiểu tới nó ha, không lo ha, từ từ sẽ tới nó. Rồi ở đây mình sẽ chọn Ubuntu và mình chọn là standard ha. Ok select. Rồi chỗ này là cái gì? Chỗ này là mình muốn gắn thêm ổ cứng nữa. Đó. Cái này ổ cứng trên đây là ổ cứng của system ha, ví dụ mình gắn thêm ổ cứng nữa để mình làm nơi chứa dữ liệu, ví dụ vậy. Đó thì mình có thể add ổ cứng nữa. Đó, ví dụ mình add thêm ổ cứng nữa. Đó. Rồi mình chọn 35 đi cho nó dễ ha. Đây mình standard cho rẻ ha.
Rồi mình chọn ít ít thôi, mình test chơi thì đây tối thiểu 10 GB rồi, nó ghi luôn 10 GB rồi, ok mình share luôn ha. Để lát nữa mình sẽ kiểm tra. Đó, share. Đó là mình gắn thêm ổ cứng nữa nè. Đó. Rồi cái này là container, là nó sẽ giúp mình cài cái container lên cái máy của mình khi mà nó hoạt động xong ha. Đó. Đó. Ở đây mình sẽ chọn cái image, đó, cái nơi cái hub chứa cái image ha. Ví dụ đây nó gợi ý cho mình cái PC box mà nó nằm trong cái hub này ha. Đó. Để ví dụ mình muốn chạm với container thì mình có thể chọn chỗ này ha, cho nó deploy cho mình luôn. Đó. Rồi tiếp theo, rồi mình qua cái data rotation. Rồi cái phần này là nó liên quan tới backup ha, backup nó snapshot cho mình. Tại đây mình sẽ có 3 cái sự lựa chọn. Cái default là nó để snapshot schedule, là nó cho phép mình backup snapshot cái ổ cứng ha. Đó. Đó, theo cái lịch như thế nào là do mình set ha. Còn backup plan này là nó liên quan tới nó backup nguyên cái máy ảo luôn, nó backup full VM luôn ha. Đó. Còn noise backup thì là coi như là không backup gì hết thì nó sẽ đỡ tốn tiền. Đó. Rồi ở đây mình chọn snapshot để một lát nữa mình test chức năng của nó. Rồi khi mình bỏ nó ra thì mình sẽ thấy giá tiền nó rẻ hơn ha. Ở đây nó sẽ theo chi phí rồi. Đó, mình không thấy được, nó tùy cho chi phí thì mình phải check cái code của nó. Đó, nó sẽ thay đổi. Rồi tiếp theo qua tới phần networking. Đó thì cái chỗ này hôm bữa mình nói rồi ha, cái này là khi mình tích vô thì nó sẽ tự tạo thêm cái rule đó cho mình, dạng target tắt ha, để nó tắt những cái này, cho phép cái máy ảo của mình có thể ingest cái phần inbound, cái phần đi vô là người khác có thể truy cập được cái HTTP, HTTPS. Rồi ở đây mình tích vô đây luôn ha. Rồi ở đây là mình đặt cái hostname cho cái máy của mình, khỏi đi ha. Rồi tiếp theo ở đây là tới phần chỗ mình chọn cái PVC, mình sẽ chọn cái PVC 1 của mình tạo ra ha. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái home. Rồi tới phần này, rồi tới phần này, cái khúc này nó sẽ liên quan tới internal IP ha. Đó, cái này chọn automatic có nghĩa là nó sẽ tự cấp phát cái IP trong cái giải này cho cái máy ảo của mình ha. Đó, nó sẽ tự động cấp phát, nó giống như DHCP gì đó, nó sẽ tự cấp phát. Rồi nếu mình bung ra mình chọn custom thì là nghĩa là mình có thể đặt cái IP cho mình ha. Ví dụ mình đặt IP cho mình 1.10 đi, rồi một lát nữa thì nó sẽ khi mà máy ảo sạc lên mình sẽ thấy nó là 1.10 chứ nó không có tự động trong cái giải bất kỳ ha. Còn cái này reset nó static có nghĩa là nó sẽ reset đúng một cái IP này. Đó, ngay cả khi là máy ảo mình có bị tắt hay gì nữa thì nó cũng reset, để khi mà máy ảo hoạt động lên thì nó vẫn lấy lại đúng IP này ha. Thì ở trong này mình có giải thích đây, nó liên quan tới sau khi xóa máy ảo ha. Đó, chứ không phải là stop. Thì stop cái này vẫn giữ nè, cái này vẫn giữ. Đó, còn static là nó khi mình xóa VM nó vẫn reset riêng cái IP đó, để sau này là cái thằng DHCP nó không có lấy IP đó nó cấp cho những cái máy ảo khác ha. Đó, hoặc là mình không có thể mình custom nó được. Đó, đại khái vậy. Rồi đó là sự khác nhau. Điều nữa 3 cái loại. Đó. Rồi thì y chang vậy, mình sẽ có cái external. Đó, chỗ này là liên quan tới IP public nè, IP ở ngoài internet. Đó, vậy mình bung ra nó sẽ có 3 cái sự lựa chọn. Năm nghĩa là coi như là cái máy này nó không có internet. Đó. Đó, còn Evero nghĩa là nó sẽ cấp tự động cái IP bất kỳ. Đó. Còn để research static là giống như bên AWS là mình mua cái elastic IP để mình gắn vô trong một cái máy ảo vậy đó. Nó giống cái elastic IP bên AWS ha, phần này. Rồi mình sẽ chọn này ha, để nó có cái IP mình có thể hack vô. Đó. Rồi, cái này liên quan tới traffic nó đi ha. Đó, liên quan tới traffic nó đi đây.
Rồi nếu mình chọn premium, nó cứ quyết định cái đường đi dung lượng ha, đó thì nó sẽ sử dụng cái hệ mạng backbone của Google thì nó sẽ nhanh hơn, độ trễ nó ít hơn ha, nó tốt hơn. Còn mình chọn standard thì nó sẽ rẻ tiền hơn. Đó, nó sẽ có 200 GB tháng miễn phí. Đó, điểm là độ trễ cao ha. Đó. Rồi ok, ở đây lát mình cứ chọn premium luôn ha. Rồi liên quan tới cái chỗ này cũng khá là hay chỗ này ha, chỗ này liên quan tới DNS. Đó, thì cái này chỗ này là bắt buộc là mình phải có một cái domain thật sự ở bên ngoài. Đó. Rồi sau khi mà nếu mà thường dùng cái này á, thì cái chỗ external IP này mình sẽ thường chọn là research static ha, thì lúc đó nó sẽ có một cái IP feed public cho mình. Thì lúc đó trên cái DNS server ở khi mình mua domain đó, nó sẽ cấp cho mình một cái DNS. Lúc đó mình sẽ tạo một cái record, mình sẽ chọn tới cái máy này, đúng không? Ví dụ mình cái domain mình là abc.com đi. Đó, thì khi mình binh abc.com thì nó sẽ phân giải ra cái IP external này, đúng không? Đó, như vậy khi mà ngược lại cái chỗ này liên quan tới phần research nè, cái phần ngược lại đó là khi mà mình look up cái IP thì nó sẽ phân giải ngược lại thành cái domain. Là cái chỗ này là cái chỗ ngược lại đó, cái pointer nó tạo ngược lại. Đó, ví dụ mình cái này mình gõ cái domain thật của mình vô. Đó, phải là domain thật nha. Thì khi mà mình look up, mình gõ IP external của máy này, nó sẽ phân giải ngược lại tới cái domain. Đó, bởi vậy cái chức năng chỗ này nó bắt buộc là mình phải có một cái domain thật bên ngoài, và mình đã có một cái record mình chỏ vô đây. Đó, thì khi chỗ này mình tạo cái này thì thằng Google nó mới kiểm tra coi đã có domain thật đang chỏ tới IP này chưa, thì nó mới cho phân giải ngược lại chỗ này ha. Đó, cái chỗ này nó hơi rườm rà chỗ này chút ha. Rồi ok, ở đây mình không có domain thì mình sẽ phân tích nó. Rồi Dynamic Network thì chỗ này là nó cho mình ad hoc mình gắn một cái card mạng trực tiếp vô trong cái máy ảo ngay trước khi máy ảo nó đang hoạt động ha, nghĩa là mình cắm vô nó sẽ nhận diện liền luôn, tại vì là mình phải tắt cái máy ảo đi, sau đó mình gắn thêm cái card mạng trên đây, thì chỗ này là mình có thể ad hoc mình gắn liền vô ngay trước khi là cái máy ảo đang hoạt động ha. Đó. Rồi chỗ này mình có nói cái public ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó có một cái code chỗ này. Đó, cái code chỗ này khi mình bấm vô này, đó, nó sẽ sinh ra cái code chỗ này. Đó, nghĩa là cái code này nó sẽ chứa những cái cấu hình nãy giờ mình tích từ đây, từ trên đây tích xuống đây. Đó, nó lại sinh ra cái cấu hình cho mình. Đó, mình có thể copy nguyên cái đoạn code này, mình qua Cloud Shell mình dán vô là nó sẽ tự động nó tạo ra cái máy ảo có cấu hình nãy giờ, giống như nãy giờ mình chỉnh ha. Đó. Còn cái rest này nó liên quan tới gọi API ha, sau này mình gọi API mình sẽ cần cái này. Còn Terraform thì nó sẽ liên quan tới nếu mà cái bài AWS các bạn đã xem cái phần Terraform thì cái này là mình chỉ cần mình cài đặt cái Terraform xong mình apply cái này vô là nó cũng tự động nó tạo ra cái máy VM này cho mình ha. Đó là chức năng của cái code này rất là hay ha. Đó, mình không cần phải thuộc cái code này, nó sẽ tự để ý cho mình, nó sinh cái code cho mình để mình copy luôn cho lẹ ha. Đó. Rồi một lát nữa mình cũng sẽ thử nghiệm nó. Rồi tới phần log ha, nó giám sát. Đó, mình muốn nó giám sát thì mình tích vô thì nó sẽ tính tiền thêm chỗ này cho mình ha. Cái này liên quan tới giám sát. Đó, liên quan giám sát và login nè. Rồi tới security. Rồi cái chỗ này service account. Đó, cái chỗ này nó sẽ na ná như là ở bên AWS. Giả sử khi mà mình tạo một cái máy EC2 và mình muốn nó có quyền liên kết tới một cái S3 storage, đó thì lúc đó mình phải tạo một cái role, sau đó mình mới gắn cái role nó vô trong cái máy ảo, thì cái máy ảo đó nó mới có quyền truy cập vô cái S3 storage. Thì cái chỗ này cũng vậy ha. Đó, cái chỗ switch account này nó sẽ tương tự giống vậy, là ví dụ sau này mình muốn liên kết cái máy ảo này của mình tới một dịch vụ nào đó
của Google đó, thì mình bắt buộc mình phải có cái service account đó. Rồi ở đây mình có thể no đi ha, không cần, thì mình chưa cần tới cái đó ha. Đó, mình chỉ đang tạo cái ảo đơn lẻ thôi, mình sẽ không cần đó. Rồi cái này sẽ liên quan tới skill boot thôi, bật lên thì nó ok hơn thôi ha. Đó, những cái này ấy thôi. Rồi qua tới phần advanced này có gì nữa không? Rồi advanced này nó sẽ có một cái gọi là cái bootstrap ha, nó giống như cái bên AWS thì nó gọi là cái user data, thì nó sẽ tự động nó khi mình gán những cái colon cell vô đây, thì khi mà máy ảo nó tạo thì nó sẽ tự động nó chạy những colon này cho mình ha. Đó, đó là đi chỗ này. Rồi ok, bây giờ quay lại cho một xíu. Hồi nãy hình như mình nhớ lần trước mình có chọn cái card mạng đây, thì lần trước mình có nói ha, Virtual.io này là cái standard chung, còn mình chọn cái loại này, cái driver card mạng này thì nó là của Google Cloud nó phát triển ha. Đó, có thể hiệu suất thằng này nó cao hơn, nhưng mà này chuẩn chung nè. Nếu mấy bạn mà đi xem cái bài mà cài đặt cái Dropbox đó, thì cái phần mà tạo cái máy ảo trên Dropbox nó cũng có cái phần liên quan tới cái driver của cái card mạng cái này ha. Đó, thì bên trên bài đó mình cũng sẽ thường chọn cái Virtual.io này. Đó. Rồi ok ha, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình rù dây cái máy ảo này. Rồi, mình rù dây ha. Giờ mình xem thử coi cái IP internal có phải là 192.168.1.10 không ha. Đó, là do hồi nãy mình chọn nó. Rồi bây giờ mình đợi chút ha. Rồi cái máy ảo nó tạo xong rồi ha, đây VM1 nè. Đó, nó đã gán cái IP cho mình vô ha, 1.10 nè. Đó, đây là IP external. Rồi bây giờ mình có thể SSH cho nó ha. Đó. Rồi lúc này nó sẽ upload cái key lên cho máy ảo, thì mình có thể SSH vô. Mình đã SSH vô thành công rồi ha. IP đó 1.10 nè ha. Đó, ok ha. Đó. Rồi mình sẽ dùng lệnh để mình show cái ổ cứng. Hồi nãy mình nhớ là mình có gắn thêm cái ổ cứng 10 GB vô đúng không? Rồi mình sẽ kiểm tra. Đó. Đâu rồi? Nó đã được mau chưa nhỉ? Rồi có thể nó chưa được mau ha. Rồi sẽ kiểm tra. Rồi đây mình sẽ thấy một cái ổ cứng là SDB 10 GB nè. Đó, nó chưa có được mau ha. Đó, cái phần mau point này nè, nó chưa có dấu xịt gì hết trơn, nó chưa có được mau ha. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành mình mau cái ổ cứng này vô đây ha. Thì mình có thể dùng ChatGPT để mình hỏi những câu lệnh mau ha, lâu quá mình không nhớ. Rồi mình sẽ hỏi nó là cách mau bộ ổ cứng vừa hack vào máy chạy Ubuntu 26.06 ví dụ vậy ha. Hồi nãy mình cài cái máy ảo này là chạy OS Ubuntu. Đó, kiểm tra mình đã dùng để mình kiểm tra nè. Đó, mình có thấy một cái STB ở đây 50 GB thì mình là 10 GB ha. Cái này đấy thôi. Đó. Rồi cái nguyên khỏi ha của mình là ổ mới hoàn toàn rồi. Rồi ví dụ ở đây mình dùng cái phương dùng là ST4. Rồi của mình là STB đó, đúng không? STB lưu ý ha. Rồi mình copy lại này. Rồi dán vô đây ha. Rồi tạo thư mục ví dụ mình muốn
cái ổ này là tên là data ha. Đó, cái thư mục tên là data, thì mình sẽ mkdir data ha. Đó, ls shift nè. Đó, mình sẽ thấy data vừa tạo ra ha, nhưng mà nó là thư mục rỗng. Đó, và nó chưa có được gắn cái ổ cứng vô. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành mount. Rồi mount nè. Đó, mount. Đó, SDB vô cái data. Rồi. Đó, ok. Rồi lúc này mình dùng df-h mình sẽ thấy ổ data của mình ha. Đấy, shift data đó, nó gắn vô nè. Data đó, sử dụng 1% nè. Đó, còn lại trống là 9 GB nè. Đó. Đó, ok ha. Rồi, nhưng mà khi này nếu mà mình không có làm tiếp thì ví dụ mình reboot lại. Đó, reboot lại là mình phải chạy cái câu lệnh mount lại. Mình phải chạy lại câu lệnh này. Đâu rồi? Đây, mình phải chạy lại câu lệnh này ha. Nếu mình reboot lại máy thì nó sẽ mất cái mount này. Là mình phải chạy lại câu lệnh này. Thì giờ để làm sao để khi reboot mà tự động nó chạy câu lệnh này luôn ha, nó mount cho mình luôn ha. Rồi mình sẽ làm tiếp. Rồi mình sẽ cần lấy cái UID copy. Đó, đây là cái con số này ha, mình cần lấy cái này. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ điều chỉnh cái MS tab. Đó. Rồi mình sẽ copy cái này ra đi. Rồi, copy ra ha, copy ra notepad nè. Rồi, copy sẵn ở đây ha. Rồi, bây giờ mình sẽ chạy cái MS tab ha, để mình edit. Rồi, nano không có, mình sử dụng quy thử coi quy được không ha. Quy không có luôn. Rồi d install quy. Rồi giờ mình phải cứng, mình phải cài cái phần mềm quy ha. Rồi nano, rồi mình cài nano đi ha. Rồi, nano. Rồi ok. Rồi mình đó, ok, sẽ cài xong. Rồi bây giờ mình tiến hành làm tiếp ha. Rồi mình quay lại cái ChatGPT. Rồi bây giờ rồi thêm cái dòng này vô ha. Rồi, copy. Phút này copy nó. Đây. Rồi thư mục data st4. Rồi default độ keo 02. Rồi đúng ha, rồi copy dòng này.
copy, rồi mình sẽ dán vô đây ha. Rồi mình sẽ write out, mình cần Ctrl O ha, Ctrl O, enter, rồi mình sẽ x, ok, rồi sudo lại lần nữa xem có chưa, có này nó lưu rồi ha, rồi Ctrl x thoát ra, rồi coi như xong, mình đã mau xong, rồi kiểm tra, rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo tới một file ở trong thư mục data ha, rồi mình start shift data, rồi abc.txt, rồi sudo, rồi ls shift data, rồi mình đã có cái file ha, abc. Rồi bây giờ mình thử mình reboot lại cái máy này xem coi là nó có mau lại không, mình có thấy abc không ha. Rồi ok, rồi mình đợi nó reboot lại ha. Rồi copy, bin t, bị reboot chưa, rồi bấm reset đi cho nhanh ha. Rồi đó, nó đã mất kết nối là chắc chắn reboot rồi đó, là khi nào nó lại ha, rồi mình sẽ test thử coi là nếu nó tồn tại cái file abc đó có nghĩa là nó đã mau lại thành công ha. Hoặc là mình dùng lệnh df-h là mình thấy nó mau là ok. Rồi, mình có nhiều cách để mình test ha. Rồi ok, mình đợi một chút, đó nó đã boot lên rồi nè. Rồi ok ha. Rồi tiến hành test lại ha. Rồi df-h đây, sdb thư mục data đó, nó đã mau thành công rồi nè ha. Rồi mình test thử data đó, có cái file abc. Rồi vậy là chứng minh là mình đã khi reboot nó đã mau lại cho mình rồi ha. Rồi ok, mình làm tiếp. Rồi start up rip là cái chỗ này là tự cài ha. Đó, cho nên tự cài đó. Rồi bây giờ mình sẽ test, mình sẽ thêm cái này vô ha, để nó tự động nó cài cái entity này, cái web server này coi như thế nào ha. Rồi bây giờ mình tiến hành mình tạo thêm một cái máy ảo VM2 nữa ha, để mình test cái script đó. Create, rồi VM2 ha. Rồi tab tạm vậy đi, rồi VM2, rồi đặt ở Singapore luôn ha, Singapore đi. Rồi mình để Andy thử ha. Rồi ở đây mình muốn chọn EC2, EC2 ha, lộn với lại AWS hoài. Rồi mình chọn cái small thôi, không cần. Rồi ok, còn OS, rồi
mình sẽ chọn Ubuntu ha, Ubuntu rồi, ok, cho rẻ chọn standard thôi, select rồi, tiếp theo data rotation rồi để backup luôn ha, để lát mình test kia luôn, networking rồi, vào đâu rồi đây, chọn BBC mình rồi, ok, đây mình sẽ chọn cái này rồi, mình chọn auto tick nha, để lát nữa mình coi nó cấp IP bao nhiêu ha. Đó, rồi mình chọn external luôn ha, rồi ok, xong option không có, security rồi để luôn, để tạm luôn cũng được ha, không sao hết, rồi quen rồi, chỗ này mình copy cái script này vô ha, copy cái script này vô rồi, start script dán vô rồi, rồi nói vậy chỗ này mình test thử chức năng này rồi, copy ha, copy rồi test thử chức năng đó luôn đó, tiện người test luôn ha. Tại vì mình create ở đây thì bây giờ mình sẽ sử dụng Cloud Shell ha. Rồi nó đã vô cái dự án của mình luôn rồi ha, không cần phải chuyển dự án nữa, rồi mình dán vô đó, enter đừng quan tâm cái lỗi này ha, quan tâm là khi chạy xong nó thành công mà được ha. Cái lỗi này mình cũng chưa rảnh để mình fix nữa, kệ nó đi. Đó, nó tạo ra cho mình cái máy ảo BGM2 này nè, nằm ở C nè, đó. Rồi loại máy nè, small nè, nó cấp mình IP 1.2 nè, em đó. Rồi external IP nè, đó. Running nè, rồi mình qua bên đây mình cancel đi, mình coi lại có chưa, có máy VM2 chưa ha. Đó, máy VM2 nè ha, đó, IP external đúng đó này ha. Đó, rồi bây giờ mình thấy add cho nó, đó, mình thật vô rồi, nên mình sẽ cần một chút thời gian cho nó chạy cái script kia ha, tùy vô quy định mình giải ích, rồi tùy vô là cái gói mà nó đau về nặng nhẹ nữa ha, thì nó sẽ tốn thời gian lâu hay mau ha. Đó, thì mình phải đợi, nhiều khi mình bấm vô đây mà mình ví dụ bây giờ đây nè, mình đây mình bỏ vô đây. Đó, nhiều khi là nó chưa có ha, cái web server nó chưa chạy, tại vì nó chưa có cài xong, đó, nó chưa cài xong ha. Đó, mình tưởng fail đúng không, nhiều khi hiện tại không phải ha, mình phải cần chút thời gian cho nó chạy xong cái script đó. Đó. Giờ mình đợi nó upload cái key vô ha. Rồi đó, đó. Rồi mình có thể kiểm tra cái dịch vụ exit coi nó running chưa ha, mình copy cái này, mình dán ở đây, đó, nó running rồi nè. Đó, thì mình chơi thử localhost nha. Đó, nó chạy về nè, đó, nó chạy về nghĩa là đó, dịch vụ nó chạy xong rồi nè, mình quay lại đây, mình sẽ thấy mình refresh lại nè. Đó, ok, vậy là cái script này nó chạy thành công ha. Đó. Còn ví dụ mà nó chạy mà nó có bị lỗi gì đó mà mình đợi hoài mình không thấy thì mình có thể coi log bằng lệnh này ha. Đó, mình có thể coi log bằng lệnh này. Đó. Mình có thể coi log. Đó, ví dụ mình coi log đó. Đó, mình coi cái start script nè, mình coi nó fail hay là gì vào đâu đó, mình sẽ kiếm ha, sẽ coi. Rồi, còn hiện tại là nó đã thành công rồi thì thôi. Rồi tiếp theo, rồi bây giờ mình sẽ test ha, mình sẽ tạo một cái file abc trên cái máy VM2 này ha. Rồi mình đang coi mình đang đâu bên video. Đó, mình đang ở trong thư mục home của mình luôn ha, home folder của mình. Đó, bây giờ mình sẽ tạo một cái file DEF đi. Đó. Rồi đã có file DEF ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình test cái phần snapshot ha. Đó, lại cái máy ảo mình để bật chức năng là snapshot ổ cứng, cho phép snapshot ổ cứng đúng không. Đó. Rồi cái chức năng đó là gì, nó sẽ chạy theo kiểu là Elemental ha. Đó, nó sẽ luôn lên cloud storage ở bộ của DCP, và mình có thể restore bất cứ lúc nào. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình snapshot cho ổ cứng này. Đó.
Rồi mình tắt này đi ha, rồi mình quay lại. Rồi ở trong cái giao diện này ha, View Engine, mình kéo xuống mình kiếm chữ disk nè. Mình cần snapshot disk thì mình kiếm chữ disk. Đây mình thấy storage pool này ha, là cái nãy mình thấy ở bên cái bút disk đó mà mình chưa sử dụng. Rồi disk ha, đây đó, ở đây mình sẽ thấy cái gì, 3 ổ. Là sao 3 ổ? 2 ổ này là 2 ổ của cái máy ảo, còn cái ổ này cái ổ mình gắn thêm đó, cái ổ mình gắn thêm đó cho cái máy VM1, nhớ không? Đó mình gắn thêm cho máy VM1 nè. Đó rồi bây giờ mình muốn backup cái ổ nào đó, ví dụ mình backup ổ này mà một lát nữa mình gắn vào cái máy khác thì nó là sẽ có cái file abc.tt. còn nếu mình backup cái ổ cứng của cái máy VM2 này đó, khi mà mình gắn vào cái máy khác thì nó sẽ có abc, với lại nó có cái nginx đó. Rồi ví dụ mình backup cái máy VM2 nha, cái ổ cứng này VM2, rồi mình bấm vô đây, rồi mình create snapshot ha, create snapshot. Rồi mình sẽ đặt tên ha, snapshot VM2 đó, là nó có bao gồm là DEF và nginx ha. Đó ok ha. Rồi dần disk ha, đó snapshot. Rồi là cái chỗ này quan trọng ha. Đó ví dụ một lát nữa mình lại chọn không đúng cái region thì một lát nữa mà khi mà mình muốn gắn cái ổ cứng này vô cho cái máy ảo mới thì cái máy ảo mới đó mình phải chọn cái region trùng cái chỗ mà cái snapshot tạo ra ha. Ví dụ cái snapshot này nó tạo ra ở cái region ở bên Hồng Kông đi, đúng không? Thì cái máy ảo một lát nữa mình cái máy ảo thì mình phải chọn cái máy ảo đó ở Hồng Kông luôn thì mới được ha. Đó thì cái này đấy, bây giờ mình sẽ chọn region chỗ này, rồi mình chọn Singapore luôn ha, để một lát nữa mình tạo cái máy ảo ở Singapore để cho nó trùng cho nó dễ ha. Đó rồi create ha, create. Rồi đợi xíu nó tạo cái snapshot đó. Giờ đã snapshot thành công rồi ha, tạo xong rồi. Rồi bây giờ tiếp theo, rồi bây giờ mình phải cần chuyển cái snapshot này thành dạng đĩa lại ha, dạng disk lại thì mình mới attach vô trong cái máy ảo được ha. Rồi mình chuyển qua disk ha, disk. Rồi mình sẽ relay disk và relay từ cái suột là từ cái snapshot ha. Đó. Rồi disk, rồi snapshot đi ha, snapshot. Rồi chọn Singapore ha cho nó đúng, lát nó tạo máy ảo cho nó dễ ha, nó khớp. Rồi suột từ snapshot đó, suột snapshot VM2 đó, dạng standard 2 cho rẻ ha. Rồi size, rồi mình cho 12 đi, rồi lớn hơn chút. Sao không có 200 GB? Cái này nó bệnh gì đây? Rồi cancel. Rồi làm lại ha, sẽ để default cho nó luôn ha. Rồi, để cái gì đi, biến chích quá. Rồi chọn Singapore lại nè.
Singapore. Rồi, snapshot BMI. Ba lần. Rồi, để 3 lần ha. Ok. Rồi, 10 giây. Rồi, mình đợi nó tạo cái disk cho mình ha. Rồi, cái này mình sẽ gắn vô trong cái boot disk luôn, chứ mình không có kiểu mà gắn thêm ổ cứng ha. Ngay chỗ này nó sẽ có hai cái chỗ. Rồi, cái chừng lộn cái trên này ha. Chỗ này là 730, để mình làm biết đặt tên quá, dễ bị lộn. Rồi, nhớ ha, 730. Rồi, 730. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình qua Compute Engine. Rồi, mình rồi đây ha. Máy ảo thứ 3. Rồi, VM3 nè. Ok. Chọn Singapore ha. Singapore. Rồi. Tiếp theo. Rồi, chọn nó luôn. Chọn Store. Rồi. Ok, OS. Đây, cái chỗ này. Nha, cái chỗ này nha. Hồi nãy là mình có hai, cái này có hai cái là mình Attack Assistant Disk. Nếu mình chọn Attack Assistant Disk đó, thì một lát là mình phải mau ha, mình phải mau lên là mình nó mới thấy đó. Còn đây là mình muốn là nó có NCDIS luôn, nó có giống như là nó chứa sẵn cái NCDIS và cái file DF luôn ha. Thì ở đây mình sẽ chọn Ubuntu. Rồi mình sẽ qua cái bước là mình Assistant Disk đó. Rồi mình chọn cái disk này đó. Còn nếu không là mình có thể chọn snapshot, có hai cách ha đó. Snapshot đó. Thì nó cũng giống nhau ha. Giờ mình thử cả hai cách luôn ha. Rồi mình chọn cái system disk đi. Rồi 530 nè, đúng rồi ha. Rồi select. Rồi data rotation no đi ha. Rồi network. Rồi đây. Rồi VC 1. Rồi rồi còn lại để mặc định ha. Ok. Rồi để mặc định luôn ha. Rồi mình gửi đây. Rồi giờ mình đợi ha. Rồi nó gán cho cái này là cái máy 1.13 ha. Mình dùng nó short để đây. Rồi, mình chọn disk. Đây là nãy mình chọn disk chứ phải snapshot. Đây mình phải gắn cho máy VM3 này ha. Đó, đúng rồi nè. Rồi bây giờ cái máy VM3 này nó có cái IP external ha, mình copy mình đổi lại.
Bây giờ đồng thời mình sẽ add up vô nó ha, add up vô nó. Rồi đang ở trong máy VM03 ha. Đó, mình thấy file không? Đó. Đó. Có cái exit mình nó chạy luôn ha. Đó. Ok chưa? Đó. Rồi, tiếp theo. Rồi, còn cái phần chỗ này mà mình gắn cái snapshot thì mấy bạn có thể tìm hiểu ha. Đó. Mấy bạn có thể tìm hiểu thêm cái phần đó, tạo mấy ảo mà mình thay vì disk mình snapshot đó. Mấy bạn có thể tự làm cái đó ha, để mình hiểu thêm. Rồi, hồi nãy mình đã test cái có chạm code rồi thôi ha. Đó. File vẫn còn. Rồi bây giờ mình tìm hiểu tới phần custom image ha. Đó, cái custom image này nó sẽ giúp mình tạo một cái template cho cái máy VM ha. Đó, thì để giúp mình tạo nhiều cái máy VM giống nhau. Đó, ví dụ để mình biến thành template thì trước mắt mình phải stop nó đi, stop cái máy đó đi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái máy nào làm template đây. Rồi mình lấy cái máy VM3 luôn ha. Rồi mình stop đó. Rồi lấy máy VM3 làm template ha. Rồi tiếp theo mình sẽ vô phần image, mình sẽ create cái image ha. Rồi cái cửa sổ này trong đây ha, image. Image. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái image cho nó ha. Rồi mình sẽ đặt tên này. Đó, lát nữa mình sẽ thấy cái tên nó hiện ở chỗ này ha. Đó, mình create image. Rồi mình đặt tên này ha. Rồi submit. Rồi 730 ha, 730 là của cái thằng nào ta, cái thằng VM3 đúng không? VM3 VM3 nó là 5730 đúng rồi, mình nhớ 5730 VM3. Rồi ok. Rồi chỗ này mình có giải thích cái chỗ family chỗ này ha. Đó. Rồi chỗ này nè. Rồi region. Rồi mình chọn Singapore luôn ha. Rồi ok. Rồi chỗ này mình không cần ha. Đó, các bạn có thể tìm hiểu thêm trong này có giải thích ha, nó liên quan tới mấy cái version. Đó. Rồi quản lý mấy cái version đó. Đó. Rồi mình create luôn. Rồi nó không cho mình chọn bên ty. Rồi bên ty ha. Rồi create. Rồi do cái disk mình, vậy là do cái sụt mình. Rồi mình chọn VM2 đi, do cái sụt mình. Rồi stop cái VM2. Stop.
Rồi mình sẽ tên là từ máy VM2 ha. Tại cái máy VM3 mình là mình chọn cái snapshot xong mình tạo cái disk từ cái vùng mà nó không support, nó không cho ha. Rồi, ok, mình sẽ chọn cái máy VM2. Tắt lại này. Rồi đây. Rồi ok ha. Rồi một lát nữa mình sẽ thấy cái ngdisk ở đây là đó, nó đang lên nè đó. Rồi cái này gọi là custom image ha. Đó. Lúc này mình sẽ tạo một cái máy ảo. Đó. Mình chọn cái custom image, mình chọn Ubuntu ngdisk ha. Đó. Rồi mình sẽ đợi nó. Rồi nó đã create xong rồi ha. Rồi mình qua máy ảo. Rồi bây giờ mình sẽ create. Rồi VM4 ha. Đó. Rồi nãy cái kia mình chọn Asia thì chỗ này mình phải chọn Asia ha. Asia Pacific thì chọn đâu cũng được, thì mình chọn Singapore luôn ha. Rồi ok. Rồi small luôn. Rồi đến phần này trên Ubuntu. Rồi custom image nè. Đó mình sẽ chọn cái image đó ha. Đó cái image nãy mình tạo ra nè. Đó. Rồi mình để ba lần luôn đi. Rồi ok, select. Đó. Rồi bỏ năm short. Rồi networking. Đó. Rồi. Rồi ok. Rồi đây ha. Rồi đó mình đã tạo một cái file ảo mới từ một cái custom image. Đó. Ừ. Rồi mình copy cái này. Hack vô cái máy VM2 nãy là có cái web server cho ta. Nếu mà có thì nó sẽ chạy lên đây ha. Để mình hack vô mình xem thử. Mình tạt cái máy VM2 luôn ha. Rồi có nè, nó có server mà. Rồi nó chạy lại chưa? Đó HTTP ha. Đó ok. Rồi đây là custom image ha. Đó. Rồi mình ngoài ra mình còn có machine image nữa. Đó. Đó, machine image thì là nó giống như một cái bản GOT thôi, đó là snapshot của cả VM luôn. Đó.
đó. Đó, như bản God ha, đây cái đó là nó nằm ở đây, merge image nằm trên đây ha, chỗ này nè. Đó. Nó nằm đây. Đó, mình sẽ create nó. Đó. Giờ mình sẽ chọn cái suột là từ cái máy nào ha, ví dụ máy nào thì nó sẽ gót ra cái máy đó cho mình ha, sẽ tạo bản gót. Nó sẽ lưu toàn bộ cấu hình và data của nó luôn, y chang một bản gót. Đó. Đó. Còn cái custom image thì nó sẽ khác với lại merge image chỗ nào ha, đây nghĩa là mình bút đít thôi ha. Đó. Đó. Rồi, ok. Đó. Rồi, ngoài ra nó còn có cái instant template nữa ha. Cái instant template là cái chỗ này. Đó. Cái này thì nó tạo ra một cái template. Nó chỉ chứa nó khác cái thằng kia một chút ha. Đó, ở đây mình có nói là nó chỉ tạo ví dụ như là cái template của mình là máy ảo i2 medium Ubuntu 20 GB như vậy. Tắt này thì khi mà mình tạo cái máy ảo mới từ cái template nó vậy thì nó sẽ tạo ra giống vậy ha, chứ nó không có tạo ra cái ổ cứng. Đó. Đó, nó hơi khác chút xíu ha. Đây mình có một cái so sánh nè. Đó. Cái chỗ này nó hơi khó hiểu chút xíu, khó giải thích ha. Đại khái là khi mình tạo một cái template từ một cái máy ảo thì nó chỉ chụp lại cái cấu hình phần này thôi. Đó. Còn những cái phần khác là nó khác ha. Đó, nó sẽ sinh ra bút đích mới. Đó. Nó sẽ vẫn nó khác, nó không có chứa cái data. Đó, nó chỉ chứa cái phần chụp cái giống nhau chỗ cái này thôi. Đó. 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 Rồi mình lưu ý chỗ này ha. Đó, các bạn có thể tự mình kiểm chứng thử cái phần này ha. Đó. Rồi cái bài lab mình tới đây là kết thúc ha. Đó. Rồi ở đây mình cần phải manual mình xóa những cái này đi ha. Đó, mình phải xóa những cái này đi. Đó, mấy bạn đừng có quên là mấy bạn tưởng là mình xóa cái VC nó sẽ xóa tất cả các thành nguyên của VC đó ha, mà mình phải xóa những cái trước khi xóa VC bắt buộc mình phải xóa trước. Đó, mình phải xóa trước những cái này. Đó nghĩa là 3 cái này. Đó. Đó. Rồi ok, rồi mấy bạn tự xóa ha, rồi kiểm tra lại coi mình có sót gì không để không nó trừ tiền mình ha. Rồi hẹn các bạn ở bài lab kế tiếp. Đó, các bạn rảnh thì các bạn có thể tự làm cái phần mà instant template này ha. Đó. Và cái machine image. Đó. Ok, bye bye các bạn.